Hôm nay mình sẽ trồng ngô nha các bé. Ngô mọc từ đâu vậy Milo? Từ đất tốt và nước mát. Vậy mình bắt đầu chuẩn bị đất thôi. Xe ủi sẵn sàng. Đất phẳng thì ngô mới mọc đều. Trước khi trồng cây, ta cần làm gì? Wow, đất đẹp ghê. Giống tấm thảm vậy đó. Push the dirt nice and slow, flat, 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 ready to grow. Bulldozer helps the land, farming fun is really grand. Thơm đó, mình đào mương dẫn nước nha. Em đào được không nè? Thảo bông này. Era. Cẩn thận nha Bella. Cây uống nước bằng đâu?
Happy roots begin to grow. Fresh, cool water every day. Corn. This is it, team. Everything we've worked for. The biggest project yet. And we're ready for it. Let's go. Hạt nhỏ xíu à. Nhưng lớn nhanh lắm. Hạt cần gì để lớn? Mọc rồi kìa. Ơ kìa. Đến lúc thu hoạch.
chín có màu gì? We make a great team out here. And look at this beauty! The best crop in years. Corn so yellow, corn so sweet. Harvest time is such a treat. Work together, friends so strong. Farming fun all day long. Nhiều ngô quá. Thành quả của tụi mình đó. Từ đất trống đến bắp ngô vàng. Các bé thích ăn ngô kiểu nào? Làm nông vui ghê. Xe nào cũng có việc riêng. Hẹn gặp lại tập sau nha.